Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Gina kể chuyện. Hôm nay, đến với chủ đề chuyện ngôn tình, tôi xin kể cho các bạn một câu chuyện tình cảm thú vị. Chuyện kể về Mục Vân Tiêu, một người đàn ông quyền lực và lạnh lùng, nhưng lại rơi vào tình yêu sâu đậm và điên cuồng với một cô gái bị câm. Sự đối lập giữa sự cứng rắn của Mục Vân Tiêu và sự mong manh của cô gái tạo nên một câu chuyện đầy kịch tính và xúc động. Cuộc tình của họ phải vượt qua nhiều thử thách và hiểu lầm, mang đến cho người đọc những cung bậc cảm xúc mãnh liệt. Yêu em điên cuồng, xin lỗi, làm phiền anh rồi. Tôi dùng ngôn ngữ ký hiệu để xin lỗi, sau đó tiếp nhận Mục Vân Tiêu từ tay tài xế. Thân hình cao lớn của anh áp sát vào người tôi, khiến tôi loạng choạng suýt ngã. Eo tôi bỗng bị người ta ôm lấy, cùng lúc đó, hơi thở nóng bỏng phảng phất mùi rượu nồng nặc phả vào má tôi. Vợ à, anh khó chịu. Giọng nói khàn khàn trầm thấp khiến tim tôi thắt lại. Kể từ khi kết hôn đến nay, chúng tôi vẫn luôn như nước sông không phạm nước giếng. Hơn nữa, tôi lại là một người câm, không thể nói chuyện. Không thể nói chuyện thì thôi đi, Mục Vân Tiêu còn luôn ăn mặc như một tinh anh trốn công sở, cả người toát ra vẻ lạnh lùng, xa cách. Ai mà ngờ được anh ta say rượu lại biến thành bộ dạng này chứ? Chưa kịp hoàn hồn, tôi đã bị anh ta ấn vào cửa hôn ngấu nghiến. Môi lưỡi bị chặn cứng, trong hơi thở toàn là mùi hương của Mục Vân Tiêu. Tôi thở hổn hển, khóe mắt trào ra giọt lệ. Không ngờ Mục Vân Tiêu nghe thấy tiếng nức nở của tôi, bàn tay đang siết chặt eo tôi lại càng thêm dùng sức. Mục Vân Tiêu này chỉ giỏi nhân lúc say rượu mà giở trò lưu manh. Tôi đưa tay đẩy anh ta ra, rất vất vả mới thoát được, sau đó dìu anh ta vào nhà. Ai ngờ vừa vào cửa, anh ta đã ngã vật xuống sofa, không dậy nổi. Tôi đứng chôn chân tại chỗ, không biết làm sao. Ngủ ở đây lỡ cảm lạnh thì làm sao? Nghĩ vậy, tôi liền giơ tay cho anh ta một cái bạt tai. Rất nhẹ, giống như đang gãi ngứa. Mục Vân Tiêu run run lông mi, dụi đầu vào lòng bàn tay, tôi như cảm thấy rất thoải mái. Vợ ơi, thêm nữa. Tôi run rẩy, không phải chứ, anh ta biến thái à? Thế là tôi hít sâu một hơi, giáng một cái bạt tay giòn giã lên mặt anh ta. Trong phòng khách yên tĩnh, chát, một tiếng vang lên. Mục Vân Tiêu bỗng chốc mở mắt, ánh mắt chúng tôi chạm nhau, không khí dường như đông cứng lại. Ánh mắt anh ta đen láy, lạnh lùng, mang theo cảm xúc mà tôi không tài nào hiểu nổi. Ha ha, thật ngại quá. Tôi vội vàng dùng ngôn ngữ ký hiệu, lên lầu ngủ đi, ở đây lạnh. Mục Vân Tiêu chớp chớp mắt, nhìn tôi một lúc, bị anh ta nhìn chằm chằm như vậy, tôi cảm thấy rất không thoải mái. Định đứng dậy đi lên lầu, ai ngờ cổ tay đã bị người ta giữ chặt. Trong chớp mắt xoay chuyển, tôi đã ngã vào lòng anh ta. Lưng tôi đập mạnh vào lồng ngực rắn chắc của anh ta. Đầu người đàn ông thoải mái đặt trên hõm cổ tôi, cọ cọ nhẹ nhàng. Tôi bị cọ đến run cả người, lại bị người ta ôm chặt hơn. Ngủ đi, vợ à. Tôi cựa quậy, nhưng người này sức lực quá lớn, căn bản không thoát ra được. Thế là tôi đành nhắm mắt ngủ thiếp đi. Không biết có phải vì được người ta ôm hay không mà đêm đó tôi ngủ rất ngon. Sáng hôm sau, lúc mở mắt ra, tôi thấy mình đã nằm trên giường. Có tiếng gõ cửa phòng ngủ, tôi đứng dậy đi mở cửa, vừa hay đụng phải Mục Vân Tiêu đã ăn mặc chỉnh tề. Cơm ở trên bàn, giọng người đàn ông lạnh nhạt, dung mạo anh tuấn, lạnh lùng, ánh mắt sắc bén. Cả người toát ra khí thế, người lạ chớ lại gần, người quen càng phải cút xa, hoàn toàn không nhìn ra bộ dạng kỳ quái của tối qua. Tôi ngẩn người, sau đó ngoan ngoãn gật đầu. Bỗng nhiên, ánh mắt Mục Vân Tiêu di chuyển xuống dưới, môi em bị sao vậy? Một tiếng, mặt tôi nóng bừng, kẻ gây tội thì chẳng hay biết gì, còn đường hoàng hỏi han. Tôi liền đưa tay ra, trước mặt anh ta, rầm một tiếng đóng sầm cửa lại. Kết quả, buổi tối, tài xế lại gọi điện thoại, nói ông chồng kết hôn lắm chuyện kia lại say bí tỉ rồi. Tôi tiếp tục xuống lầu xin lỗi, rồi dìu anh ta về nhà. Hôm nay anh ta lại rất ngoan ngoãn, không có hôn hít lung tung. Tôi dìu anh ta vào phòng ngủ, sau đó đi ra ngoài định pha cho anh ta một ly trà giải rượu. Lúc quay lại, cửa phòng ngủ hé mở, tôi không suy nghĩ nhiều, đưa tay đẩy ra.
Cảnh tượng trước mắt khiến tôi suýt nữa hét lên. Áo khoác vest của Mục Vân Tiêu đã rơi trên mặt đất, áo sơ mi trắng cởi hở một nửa, để lộ lồng ngực trắng nõn, rắn chắc. Dây lưng đã bị cởi ra. Nhìn đến đây, đầu óc tôi ong một tiếng. Máu dồn lên não, đầu óc trống rỗng. Mục Vân Tiêu dường như nhận ra có người, lười biếng liếc mắt nhìn về phía tôi. Ánh mắt đỏ ngầu, mang theo dục vọng nồng đậm, đứng ngây ra đó làm gì? Muốn giúp anh à? Giọng nói trầm thấp, khàn đặc. Tôi bỗng bừng tỉnh, không kịp suy nghĩ nhiều. Tôi nhắm mắt lại, dùng ngôn ngữ ký hiệu, xin lỗi, em quên gõ cửa rồi. Nói xong liền xoay người bỏ chạy. Phía sau bỗng nhiên truyền đến một tiếng rầm rất lớn. Tôi dừng bước, là anh ta ngã xuống đất sao? Chưa kịp quay đầu lại, tôi đã bị người ta ôm chặt. Hai tay siết chặt lấy eo tôi, giọng nói đầy mê hoặc vang lên bên tai. Hiểu rồi, vậy em giúp anh đi. Toàn bộ máu trong người tôi như dồn hết lên đầu ngón tay. Nếu tôi có thể nói chuyện, chắc chắn lúc này tôi đã mắng chửi Mục Vân Tiêu 8 đời tổ tông. Cả người tôi căng cứng như một mũi tên sắp được bắn ra, run rẩy đến sắp vỡ vụn. Nhưng ngay trước khi chạm vào vạt áo, đôi tay kia bỗng dừng lại, thậm chí còn bất lực buông thõng xuống. Tôi cúi đầu nhìn, Mục Vân Tiêu lại ngủ thiếp đi mất rồi. Gương mặt lạnh lùng như ngọc bỗng trở nên ôn hòa hơn rất nhiều. Lông mi run rẩy dính chút hơi nước, thậm chí còn mang theo chút yếu ớt sau khi say rượu. Chẳng phải chứ, anh ta sao có thể thả lỏng nhanh như vậy? Quả nhiên là Mục tổng. Lúc này, tôi như được trở về từ cõi chết, thở hổn hển, thoát khỏi vòng tay nóng bỏng của người đàn ông. Tôi nghiến răng nghiến lợi, giúp anh ta mặc quần áo. Mặc xong, tôi sờ sờ mặt mình, nóng đến mức không thể tả. Cũng may lúc nãy bị chăn che khuất, tôi không nhìn thấy gì. Nếu không, ngày mai chắc chắn mọc đầy mắt cá. Tên biến thái chết tiệt này. Không biết những người trong công ty nếu biết Mục tổng, người hô mưa gọi gió trên thương trường lại là kẻ như vậy thì sẽ có biểu cảm gì nhỉ? Dọn dẹp xong xuôi, tôi cố gắng rúc vào góc tường, cách xa Mục Vân Tiêu một chút. Xem ra, trước đây tôi đã nhìn anh ta bằng ánh mắt quá tốt đẹp rồi. Tôi và Mục Vân Tiêu từng học chung một trường cấp 3, nhưng là kiểu hoàn toàn không quen biết. Lúc đó tôi vẫn có thể nói chuyện, thậm chí còn tham gia cuộc thi ca hát của trường. Bài hát kết thúc, dưới khán đài ánh đèn lấp lánh, tiếng vỗ tay như sấm dậy. Mục Vân Tiêu là thí sinh tiếp theo bước lên sân. Bộ đồng phục màu xanh trắng càng tôn lên vóc dáng cao ráo, tuy còn non nớt nhưng rất oai phong. Lúc lướt qua nhau, làn khói trên sân khấu vẫn chưa tan hết. Anh ta lướt qua tôi, bỗng nhiên tôi nghe thấy một câu, hát hay lắm. Rất khẽ, nhưng đủ rõ ràng, giống như lông vũ ướt át, có sức nặng. Trong lúc tôi còn đang ngẩn người, người nọ đã bước lên sân khấu mà không hề dừng lại. Lúc trao giải, anh ta là quán quân, tôi là á quân. Tôi mặc áo khoác bông dày cộp, cử động bất tiện, bị người ta chen lấn sang một bên. Một bàn tay bỗng kéo tôi ra khỏi đám đông, sau đó lại lặng lẽ thu về. Lúc hoàn hồn, tôi đã đứng bên cạnh Mục Vân Tiêu. Anh ta cao hơn tôi hẳn một cái đầu, nhìn từ bên cạnh chỉ có thể nhìn thấy đường quay hàm sắc nét được ánh sáng cắt ngang, lạnh lùng. Có chút lãnh đạm đến mức khó gần, nhưng tôi cảm thấy khi anh ta đứng bên cạnh tôi, giống như một cái cây, đáng tin cậy và ấm áp. Tôi mỉm cười giơ tay chữ V với nhiếp ảnh ra. Bức ảnh đó đến nay tôi vẫn còn giữ trong ngăn kéo bàn. Đó là tất cả những ký ức của tôi về Mục Vân Tiêu thời cấp 3. Bởi vì không lâu sau, cổ họng tôi gặp vấn đề, bị đưa ra nước ngoài điều trị và học tập. Sau khi tốt nghiệp đại học, tôi và anh trai cùng nhau phụ giúp công ty của gia đình. Cho đến cách đây không lâu, bố mẹ gọi tôi và anh trai vào phòng ngủ, nói rằng Mục thị muốn kết hôn thương mại với nhà chúng tôi. Tôi chớp mắt, ai cơ ạ? Mục Vân Tiêu. Tôi và anh trai đồng thời hít vào một ngụm khí lạnh. Tôi bỗng nhớ đến một chuyện, hình như cách đây không lâu, trong giới có tin đồn rằng Mục Vân Tiêu dị ứng với phụ nữ. Anh trai tôi có lẽ cũng nghĩ đến chuyện này. Anh ấy tái mặt, bố, mẹ, hai người sẽ không làm vậy với con đâu, đúng không? Con còn nhỏ mà, con là trai thẳng thắn, trung thực, thẳng như ruột ngựa. Mặt bố tôi tối sầm lại,
Ông ấy giơ tay định lật bàn, anh trai tôi cũng giơ tay định lật bàn. Thế là hai người cùng nhau nâng bàn lên, cảnh tượng vô cùng gượng gạo. Được rồi, mẹ tôi liếc nhìn hai bố con một cái đầy khinh bỉ. Mục Vân Tiêu chỉ đích danh muốn kết hôn với Đường Chi nhà chúng ta. Anh trai tôi thở phào nhẹ nhõm, tôi cũng thở phào nhẹ nhõm thay anh ấy. Nhưng ngay sau đó, tôi lại nín thở, không đúng, chờ đã, mẹ nói kết hôn với ai cơ? Cổ họng tôi vừa mới khỏi bệnh không lâu lại vì kinh ngạc mà khàn đi. Mẹ vỗ vỗ lưng tôi, bảo tôi bình tĩnh, Chi, nếu con không muốn, chúng ta sẽ từ chối anh ta. Anh trai tôi ghé sát vào, đúng đó, tục ngữ có câu, một lần là dũng cảm, 2 lần là liều lĩnh, 3 lần là cạn kiệt, 4 lần là... Bố tôi bảo anh ấy cút ra ngoài. Trong lúc ồn ào, tôi bỗng nhớ đến câu nói, hát hay lắm, trên sân khấu năm đó, và bàn tay đã kéo tôi ra khỏi đám đông. Tuy xa xôi nhưng lại như sờ thấy được, Mục Vân Tiêu hẳn là một người không tệ. Thế là tôi đồng ý. Trong mơ màng, tôi mặc lên mình bộ váy cưới trắng tinh khôi, gả cho Mục Vân Tiêu, chuyển đến sống ở nhà anh ta. Thậm chí còn ngủ chung giường với anh ta. Nhưng chúng tôi chưa bao giờ vượt quá giới hạn. Thậm chí tôi cũng không biết tại sao anh ta lại muốn kết hôn thương mại với nhà họ Đường, còn chỉ đích danh muốn cưới tôi. Nghĩ kỹ lại, ngoài lần gặp mặt trên sân khấu năm đó, chúng tôi chưa từng có bất kỳ giao tiếp nào khác. Không lâu sau, cổ họng tôi lại bị viêm. Bác sĩ dặn dò tôi bình thường nên ít nói. Thế là tôi trở thành một người câm. Bình thường, tôi dùng điện thoại để giao tiếp với quản gia và các dì trong biệt thự. Gặp người biết ngôn ngữ ký hiệu thì dùng ngôn ngữ ký hiệu. Điều khiến tôi kinh ngạc là Mục Vân Tiêu cũng biết ngôn ngữ ký hiệu. Thậm chí có thể nói là rất thông thạo. Vì vậy, chỉ cần tôi ở nhà, cả căn biệt thự rộng lớn đều rất yên tĩnh. Công ty của bố đã có anh trai, cuộc sống của tôi dần trở nên nhàn rỗi, thậm chí còn thường xuyên đi làm muộn. Mục Vân Tiêu thì luôn đúng giờ, giống như một cỗ máy với các bộ phận không bao giờ bị lệch vị trí hay hao mòn. Sáng đi tối về, lúc về nhà mang theo hơi thở của gió đêm. Chúng tôi chỉ thản nhiên chào hỏi nhau một tiếng, sau đó ai tắm rửa người nấy, rồi đi ngủ. Ngoại trừ 2 đêm đó, sau khi say rượu, anh ta như biến thành một người khác. Trở nên xấu xa, thích trêu chọc, những lời nói khiến người ta đỏ mặt, tim đập thình thịch thốt ra từ miệng anh ta. Còn gọi tôi là vợ ơi, những điều này trước đây chưa từng xảy ra. Anh ta chỉ gọi tôi là Đường Chi, với đuôi mắt nhếch lên lạnh lùng. Tôi chợt nhớ ra, đàn ông cũng cần giải tỏa. Anh ta luôn giữ mình trong sạch, không bao giờ ve vãn bên ngoài. Ở nhà tuy có vợ nhưng lại vô cùng xa cách, càng không cần phải nói đến chuyện giường chiếu. Cứ tiếp tục như vậy, anh ta không phải sẽ bị yếu sinh lý sao? Không thể làm gì khác hơn là nhân lúc say rượu mới dám hành động. Trong nháy mắt, tôi tràn đầy cảm giác tội lỗi. Nếu không, lần sau, để tôi chủ động vậy. Nhưng mà, tôi không biết làm, không biết thi học. Với tinh thần hiếu học, tôi liền nhắn tin cho anh trai. Anh có video nào về chuyện đó không? Video gì? Anh trai em đây đường hoàng chính trực, liêm khiết trong sạch, đứng đắn nghiêm túc. Lần trước anh đâm xe của bố phải mang đi sửa, còn lừa bố là đi bảo dưỡng, lấy trộm sợi dây chuyền đá quý Bulgari của mẹ tặng cho bạn gái cũ của anh. Còn nữa, câm miệng, gửi gói tài liệu cho em, cái gì cũng có, tha hồ mà xem. Không ngờ em gái tôi cũng đến tuổi này rồi, thật đáng mừng. Lui xuống đi, vậy thần xin cáo lui một lần này là cả đời. Tan sở về nhà, tôi lập tức mở máy tính, tùy tiện nhấp vào một video. TSK cũng khá là ngon mắt đấy chứ. Người đàn ông trong video đầu hói gần hết, bụng bự như mang bầu, chẳng khiến người ta có chút dục vọng nào. Video tiếp theo, cái này được đấy, chân dài ghê. Tôi thích thú định tiếp tục xem thì bỗng nghe thấy sau lưng có tiếng nói, so với tôi thì sao? Cả người tôi lập tức cứng đờ, tay nhanh hơn não, với tốc độ nhanh như chớp. Tôi lập tức đóng màn hình máy tính lại. Tôi quay đầu lại, nở nụ cười còn khó coi hơn cả ma, dùng ngôn ngữ ký hiệu hỏi Mục Vân Tiêu. Sao anh về sớm vậy? Không may là chiếc máy tính bị đóng lại vẫn đang hoạt động.
Tiếng hét của người phụ nữ bên trong ngày càng lớn, trở thành nhạc nền cho tôi và Mục Vân Tiêu. Thật là ngại quá đi, sao lúc nào cũng ngại ngùng thế này. Tôi đưa tay định tắt máy tính, nhưng vừa động vào, tay tôi đã bị giữ chặt. Em biết bây giờ em giống cái gì không? Đôi mắt Mục Vân Tiêu hơi nhướng lên, khóe miệng lộ ra nụ cười khó nhận ra. Cả người tôi như bị ấn nút tạm dừng, giống cái gì? Người đàn ông di chuyển, càng ngày càng đến gần. Tôi bị thân hình cao lớn của anh ta ép đến mức phải lùi lại từng chút một, nuốt nước bọt, cho đến khi lưng chạm vào góc bàn, không còn đường lui. Mục Vân Tiêu chống hai tay lên bàn ở hai bên người tôi, áp sát lại gần với tư thế vô cùng thân mật. Hơi thở nóng bỏng và gương mặt tuấn tú đột ngột phóng đại trước mắt khiến tôi bối rối bất an. Tôi đành quay đầu đi, không dám nhìn vào đôi mắt đen láy kia. Giống như con mèo trộm mỡ, chỉ trong chớp mắt, hơi thở nóng bỏng kia đã rời khỏi tôi. Đầu tôi bị người ta xoa xoa. Đường Chi, nếu muốn thì cứ tìm tôi, là lỗi của tôi, không nghĩ đến cảm nhận của em. Những ngón tay thon dài luồn vào tóc tôi, khiến tôi từ da đầu đến sống lưng đều ngứa ngáy, tê dại. Mặt tôi đỏ bừng, cái gì mà tôi muốn chứ? Rõ ràng là tôi muốn giúp anh ta mà. Tôi định mở miệng giải thích, nhưng càng vội vàng, cổ họng tôi càng không thể phát ra tiếng. Được rồi, anh đều biết. Mục Vân Tiêu thở dài, giọng điệu giống như đang dỗ dành con nít. Mau đi tắm rửa rồi đi ngủ đi. Anh biết cái gì mà biết chứ? Tôi đúng là bị dồn nén, có nói cũng không ai hiểu, tức đến mức suýt chút nữa nhảy bổ lên người Mục Vân Tiêu. Nhìn thấy tôi như vậy, lông mày anh tuấn của người đàn ông nhướng lên, dường như đã hiểu ra điều gì đó. Anh ta bất đắc dĩ tiến lại gần, hôn lên trán tôi, ngoan, đi đi. Tôi lập tức bất động, lúc tắm, tôi chỉ cảm thấy nụ hôn kia như in hằn trên trán, tỏa ra hơi nóng nguy hiểm mà thiêu đốt. Tôi cứng ngắc lau người sạch sẽ, lúc ngồi bên giường, tôi không dám nhìn Mục Vân Tiêu dù chỉ một cái. Sự dịu dàng và dỗ dành vừa rồi như một giấc mộng. Lúc này, Mục Vân Tiêu đã khôi phục lại vẻ lạnh lùng. Chiếc kính gọng vàng được đeo trên sống mũi cao, càng tôn lên vẻ cấm dục và cao quý, như thần linh không thể chạm tới. Tắm xong rồi, tôi gật đầu một cách máy móc. Đột nhiên, tôi cảm thấy có gì đó không đúng. Bình thường đều là tôi lên giường trước, rúc vào góc tường. Mục Vân Tiêu vén chăn bên cạnh lên rồi đi vào, hai người đều an phận thủ thường. Nhưng hôm nay, Mục Vân Tiêu đã nằm trên giường, chặn đường tôi đi vào góc tường. Chiếc giường này rất lớn, chiếm hết vị trí từ đầu đến cuối phòng ngủ. Muốn lên giường, tôi phải bước qua người Mục Vân Tiêu đang dựa vào đầu giường, hoặc là bò từ cuối giường lên. Nhưng mà, động tác bò luôn khiến người ta liên tưởng đến trò chơi chữa cái. Tôi theo bản năng nắm chặt vạt áo, lập tức quyết định bước qua người Mục Vân Tiêu. Mặc dù nghe có vẻ không được tôn trọng cho lắm, tôi thấy Mục Vân Tiêu đang đọc sách, không chú ý đến mình, liền lập tức đá dép lê, leo lên giường. Sau đó, nhấc chân lên, tôi căng thẳng quan sát phản ứng của Mục Vân Tiêu. Rất tốt, anh ta không chú ý đến tôi. Chân trước đã chiến thắng, chỉ còn chân sau, cố lên, Đường Chi. Tôi hít sâu một hơi, chuẩn bị bước qua. Bỗng nhiên, đôi mắt đang đọc sách ngước lên, ánh mắt có chút phức tạp, mờ ám nhìn tôi chằm chằm. Đường Chi. Cái tên bị gọi đột ngột khiến chân trước của tôi vì quá căng thẳng mà mềm nhũn, cả người mất đà, ngã nhào lên người Mục Vân Tiêu. Tôi chỉ cảm thấy người bên dưới cứng ngắc như đá. Tôi đau đến mức eo ê ẩm, lưng nhức nhối, nhịn không được kêu lên một tiếng. Vừa định lúng túng bò dậy, eo tôi đã bị người ta ôm chặt. Đường Chi, em đang cố ý nhào vào lòng tôi sao? Giọng nói khàn khàn vang lên bên tai, như lông vũ nhẹ nhàng lướt qua tai tôi. Lúc này tôi mới phát hiện, mình đang ngồi trên eo Mục Vân Tiêu, nhìn anh ta với tư thế vô cùng ám muội. Thình thịch, tim tôi bỗng đập loạn xạ. Đôi mắt kia đen láy như đêm tuyết mùa đông, tĩnh lặng nhưng lại ẩn chứa nguy hiểm khó lường. Vị trí bị anh ta ôm lấy nóng bừng, thậm chí còn có một luồng điện tê dại chạy dọc sống lưng tôi. Tôi vội vàng đưa tay đẩy anh ta ra, chống vào lồng ngực rắn chắc. Không phải, cổ họng tôi có thể nói ra được vài chữ rồi. Tôi mừng rỡ, thừa thắng xông lên, tôi muốn.
Đường Chi, bàn tay Mục Vân Tiêu không biết từ lúc nào đã trượt xuống cổ tôi. Không cần giải thích, tôi đều biết. Nói xong, anh ta giữ lấy đầu tôi, nhẹ nhàng hôn xuống. Tôi trừng lớn mắt, tên đàn ông này, sao lúc nào cũng tự cho mình là đúng như vậy. Tôi giãy giụa, nhưng tay chân đã bị anh ta giữ chặt. Người đàn ông áp sát xuống, trong nhà không có gì, vất vả cho em rồi. Nửa ngày sau, tôi đỏ mặt, rúc sâu trong chăn. Ngủ đi, Mục Vân Tiêu cúi người xoa xoa tóc tôi. Sau đó tắt đèn, ngủ cái con khỉ. Mục Vân Tiêu, bất ngờ là sáng sớm hôm sau, Mục Vân Tiêu lại đợi tôi ăn sáng ở dưới lầu. Nhớ đến sự cố tối qua, mặt tôi lập tức đỏ bừng, xoay người định lên lầu. Bỗng nhiên, đôi mắt lạnh nhạt kia lướt qua tôi. Lại đây, Đường Chi. Tôi đứng im 10 giây, cuối cùng vẫn ngoan ngoãn đi qua, ngồi xuống ngoan ngoãn, chuyên tâm ăn sáng. Tài xế ở nhà xin nghỉ, lát nữa anh đưa em đến công ty. Tôi chớp mắt, gật đầu. Trong gara để xe, Mục Vân Tiêu nhanh chóng mở cửa, ngồi vào ghế lái. Tay tôi dừng lại 2 giây, sau đó chọn mở cửa ghế sau. Thế nhưng, tít tít, cửa sau bị khóa, tôi bất đắc dĩ, đành phải ngồi vào ghế phụ. Không gian giữa hai người bỗng chốc thu hẹp lại. Trong xe yên tĩnh đến mức khó tả. Đường Chi, bị gọi tên, cơn buồn ngủ của tôi lập tức tan biến. Tôi cảnh giác nhìn Mục Vân Tiêu. Có lẽ là dáng vẻ này của tôi quá mức căng thẳng. Mục Vân Tiêu vội vàng liếc nhìn tôi một cái, khóe miệng nhếch lên, không có gì, chỉ là muốn gọi em một tiếng. Tên khốn, tôi tức giận xoay người, không thèm để ý đến anh ta nữa. Đến cổng công ty, tôi liếc mắt nhìn thấy trên tay áo Mục Vân Tiêu hình như có dính thứ gì đó. Là một người mắc chứng rối loạn ám ảnh cưỡng chế, tôi không thể nhịn được. Thế là tôi đưa tay kéo tay áo Mục Vân Tiêu. Mục Vân Tiêu nhướng mày, sao vậy? Tôi thấy thứ đó không kéo ra được, liền đưa tay gỡ. Giây tiếp theo, eo tôi đã bị người ta giữ chặt, kéo vào một cái ôm ấm áp. Được rồi, đừng làm nũng nữa. Trong hơi thở toàn là mùi hương lạnh lẽo của Mục Vân Tiêu. Còn có mùi hormone nam tính đặc trưng. Thình thịch, tim ai đang đập vậy? Tôi nhịn không được cọ vào lồng ngực anh ta. Cơ thể người đàn ông cứng đờ. Tôi ý thức được mình đang làm gì, hận không thể tự tát mình 2 cái, vội vàng thoát khỏi vòng tay anh ta. Tôi tùy tiện dùng ngôn ngữ ký hiệu, em đi đây, cảm ơn anh. Sau đó cúi đầu bước vào cổng công ty. Đó là Mục Vân Tiêu, đối tượng kết hôn của Phó Tổng Đường sao? Các nhân viên xung quanh không kìm nén nổi ngọn lửa hóng hớt trong lòng. Trời ơi, sao lại đẹp trai đến mức kinh thiên động địa như vậy chứ? Nhưng mà nghe nói anh ta lạnh lùng như cỗ máy làm việc vậy, sao trước mặt vợ lại dịu dàng như thế? Nhìn hai người tình cảm thật tốt. Phó Tổng Đường đỏ hết cả tai rồi kìa, he. Nghe đến đây, tôi dừng bước, không biết tại sao, tôi lại cảm thấy trong lòng dâng lên một tia chua xót. Chỉ là kết hôn thương mại mà thôi, giúp đỡ lẫn nhau, sao có thể nói đến tình cảm. Cuối năm công việc nhiều hơn, tan sở tôi vẫn chưa làm xong việc. Bận đến mức không biết đã mấy giờ, đến lúc tỉnh táo lại, tôi phát hiện mình thế mà lại ngủ gục mất rồi. Cơ thể vừa động đậy, trên vai đã có thứ rơi xuống. Tôi đưa tay nhặt lên, phát hiện là một chiếc áo khoác màu đen, mang theo mùi hương quen thuộc. Tôi quay đầu lại, lúc này mới để ý, bên cạnh có một người đang ngồi. Đôi chân dài được bao bọc bởi chiếc quần tây vừa vặn. Tiếp tục nhìn lên trên, là gương mặt cau mày đang chăm chú làm việc. Ánh sáng từ máy tính chiếu lên, gương mặt lạnh lùng, đôi mày kiếm sắc bén. Tôi nhìn đến ngẩn ngơ, tim cũng đập loạn một nhịp, lại nhanh chóng trở lại bình thường như thể đó chỉ là ảo giác. Tỉnh rồi à? Mục Vân Tiêu nhận ra, xoay người nhặt áo khoác lên, choàng lên vai tôi lần nữa giống như một cái ôm vậy. Tôi không nhịn được tham lam rúc vào một chút, sau đó lại giật mình dừng lại. Mình đang làm cái gì vậy? Số liệu còn lại không nhiều lắm, anh đã giúp em xử lý xong rồi. Ngoặc kép chấm, Mục Vân Tiêu đỡ tôi đứng dậy, ghé sát lại hỏi tôi, bây giờ có thể về nhà với anh chưa? Giống như đang hỏi han, nhưng lại dịu dàng đến không thể tưởng tượng nổi. Tim tôi lại đập mạnh, lần này tôi cảm nhận được rồi. Được, tôi ngoan ngoãn gật đầu. Bàn tay đang nắm lấy cánh tay tôi của Mục Vân Tiêu dần dần trượt xuống,
cho đến khi nắm lấy tay tôi. Anh ta nắm rất tự nhiên, trong lòng tôi như có một chiếc túi chườm ấm áp lạ thường. Tôi nghiêng đầu nhìn anh ta, hai người lúc này giống như một cặp vợ chồng ân ái bình thường. Một câu hỏi bỗng hiện lên trong lòng tôi, khiến tôi phải thốt ra, tại sao anh lại muốn kết hôn thương mại với nhà em? Mục Vân Tiêu cụp mắt, nhìn tôi một cái, không nói gì. Anh đã có miệng rồi sao còn im lặng hơn cả tôi vậy? Không biết lấy đâu ra dũng khí, tôi hất tay anh ta ra, tự mình đi về phía xe. Về đến nhà, Mục Vân Tiêu muốn lại gần mở cửa. Tôi không thèm để ý, quẹt mặt vào, rầm một tiếng đóng sầm cửa lại, sau đó tự mình vào phòng tắm. Tắm rửa xong, vừa quấn khăn tắm, cả căn nhà vụt một tiếng chìm trong bóng tối. Cúp điện à? Tôi nghi ngờ mở cửa phòng tắm ra, bên ngoài cũng tối om, chẳng nhìn thấy gì. Tôi thử bước chân, nhẹ giọng gọi, Mục Vân Tiêu. Ngoặc kép chấm, cổ họng tôi dạo này đã tốt hơn, có thể thử nói vài câu. Nhưng không hiểu sao, tôi chỉ muốn dùng ngôn ngữ ký hiệu để giao tiếp với Mục Vân Tiêu. Tại sao nhỉ? Có lẽ là vì nhìn anh ta dùng ngôn ngữ ký hiệu trông rất đẹp trai, rất ngầu trăng, lấp lánh, tỏa sáng. Đang ngẩn ngơ, tôi bị vấp thảm, một tiếng, ngã nhào về phía trước. Cơn đau như dự kiến lại không đến, bởi vì tôi được người ta ôm vào lòng. Đường Chi, đừng kêu, cổ họng sẽ bị viêm đấy. Lần này không phải em cố ý đâu. Cái gì? Tôi đỏ mặt, nhào vào lòng anh ấy. Biết rồi, người đàn ông buông tôi ra, là anh cố ý. Mục Vân Tiêu gọi điện thoại cho người đến kiểm tra đường dây điện. Tôi ngồi bên giường, ngẩng đầu nhìn anh ta, dáng người cao lớn in bóng dưới ánh trăng hắt vào từ cửa sổ, cử chỉ nho nhã, điềm tĩnh, anh ấy là của tôi. Vừa nghĩ đến đây, không biết lấy đâu ra dũng khí, tôi liền giang tay, ôm lấy eo anh ta. Nhanh, lời còn chưa dứt, Mục Vân Tiêu dừng lại một chút, nói với người bên kia điện thoại, thôi, tối nay không cần đến nữa. Sau đó cúp điện thoại, xung quanh yên tĩnh trở lại. Trong không khí chỉ còn lại bụi bặm lơ lửng, mờ ảo như ẩn như hiện trong màn đêm. Mục Vân Tiêu khẽ gọi, Đường Chi. Tôi, một tiếng, bỗng nhiên cảm thấy có gì đó không đúng. Mục Vân Tiêu, anh ta làm sao vậy? Sao lại? Thôi bỏ đi, đàn ông nhịn lâu quá sẽ hỏng mất. Thế là tôi đưa tay lên, mò mẫm ôm lấy đầu anh ta. Mục Vân Tiêu, anh đây, em có thể giúp anh. Gò má Mục Vân Tiêu bị tôi nắm lấy bắt đầu nóng ran. Em muốn giúp anh thế nào? Tôi nghĩ đến đoạn video mình đã xem, cảm thấy hình như cũng bình thường, bèn nói, cái gì cũng được. Được, giọng người đàn ông bỗng trầm xuống, như xé toạc một lớp màn che giấu bấy lâu. Cơ thể tôi nhẹ bẫng, giây tiếp theo, tôi đã bị ném lên giường. Đường Chi, là em nói đấy. Tôi nghe thấy tiếng ngăn kéo đầu giường được mở ra, có thứ gì đó được lấy ra. Gọi anh một tiếng, Mục Vân Tiêu, ngoặc kép chấm, không phải cái này. Tôi vắt óc suy nghĩ trong mồ hôi, cuối cùng cũng thốt ra được, ông xã. Trong mơ rất hỗn loạn, tôi nhớ lại rất nhiều mảnh vỡ vụt qua trong đầu. Lúc đưa nước cho nam sinh trong lớp đang chơi bóng rổ, một nam sinh cao giáo đã từ chối nước của tất cả các nữ sinh khác, chỉ nhận lấy chai nước của tôi. Lúc dọn vệ sinh, tôi vây không tới chỗ cao nhất trên bảng đen. Sau lưng bỗng có người nhận lấy rẻ lau bảng, giúp tôi lau sạch sẽ. Bị giáo viên gọi lên bảng làm bài, tôi vì không biết làm, lúng túng cầm phấn đứng im tại chỗ. Nam sinh cùng bàn tính bài bèn khẽ đọc đáp án, từng chữ một, giúp tôi hoàn thành bài tập. Còn rất nhiều, hóa ra đều là anh ấy. Tim tôi bỗng nhói đau. Ngày mưa, tôi đứng trước cổng công ty, ngây người rất lâu. Nhìn những hạt mưa bị gió thổi xiên xẹo, một chiếc xe dừng lại bên đường. Cửa kính xe từ từ hạ xuống, là bạn thân của anh trai tôi, nhị thiếu gia nhà họ Lâm Giật. Lâm Giật mỉm cười, Đường tiểu thư, không mang theo ô sao? Tôi lịch sự gật đầu, không sao, tôi đã gọi điện cho tài xế nhà tôi rồi, lát nữa sẽ đến. Lâm Giật cười, đôi mắt phượng càng thêm yêu kiều. Vậy còn phải đợi, hay là lên xe tôi đi, tôi đưa cô về. Cũng đỡ phải phiền phức. Tôi nhíu mày, định mở miệng từ chối thì trước cửa lại có một chiếc xe tiến đến. Chiếc xe vừa dừng lại, cửa đã mở ra,
Một người đàn ông dung mạo tuấn tú bước xuống, tay cầm ô màu đen. Chiếc ô đen càng tôn lên làn da trắng trẻo của anh ta. Anh ta nhìn Lâm Giật đang ngồi trong xe, khẽ nhướng đôi mắt. Lạnh lùng nói, cậu không có vợ à? Đi đưa người khác về. Nụ cười của Lâm Giật tắt ngúm. Ồ, đây chẳng phải là Mục Tổng, người nổi tiếng là tránh phụ nữ như tránh tà sao? Đường Chi nhà chúng tôi gả cho anh, đúng là uổng phí rồi. Mục Vân Tiêu nhíu mày một cách khó nhận ra, sau đó lại trở về như bình thường. Không uổng phí, cô ấy được tôi chăm sóc rất tốt. Không khí chợt im lặng, tôi đứng chôn chân tại chỗ, lúc này mới hiểu ra anh ta đang nói gì, vội vàng nhắm mắt làm ngơ. Mục Vân Tiêu. Lâm Giật lúng túng nhìn chúng tôi một cái, sau đó lái xe rời đi. Ánh mắt Mục Vân Tiêu lại đặt lên người tôi. Đường Chi. Hả? Tôi không dám nhìn Mục Vân Tiêu thêm nữa. Làm gì? Lần sau gặp chuyện gì, có thể nhờ anh. Tôi nhìn những hạt mưa rơi trên mặt đất, qua loa đáp. Ồ, biết rồi. Kể từ đêm hôm đó, hai người chúng tôi lại trở về trạng thái tương kính như tân, như những tháng ngày đầu sau khi kết hôn. Cũng không thể nói như vậy, phải nói là tôi đang đơn phương trốn tránh Mục Vân Tiêu. Tôi vẫn còn nhớ cảm giác đau nhức toàn thân khi tỉnh dậy vào sáng hôm sau, và những ký ức khiến người ta đỏ mặt, tim đập thình thịch. Thật sự là không nỡ nhìn thẳng. Vì vậy, mỗi ngày tôi đều cố gắng về nhà sớm, tắm rửa xong liền lên giường giả vờ ngủ. Sáng sớm, tôi sẽ tranh thủ lúc anh ta chưa dậy liền rời giường đến công ty, cố gắng không gặp mặt anh ta. Ngại chết đi được, cho đến hôm nay, tôi gọi điện thoại cho tài xế. Khoan đã, sao lại là Mục Vân Tiêu đến? Tài xế đâu? Tôi nghiêng người nhìn vào trong xe, lại bị người ta chặn lại. Đường Chi, Mục Vân Tiêu dường như không hài lòng với thái độ hiện tại của tôi. Mấy ngày nay em trốn tránh anh à? Tôi thản nhiên ngẩng đầu, làm gì có. Hà hà, chỉ là em quá tự giác, muốn ngủ sớm dậy sớm mà thôi. Ôi chao, nói nhiều quá, cổ họng em đau quá, có khi nào lại bị viêm rồi không? Em không nói nữa, em sắp câm đến nơi rồi, chúng ta về nhà thôi. Mục Vân Tiêu không còn cách nào khác, đành phải lái xe đưa tôi về nhà. Kết quả, tối nay, sau khi tắm rửa xong, tôi phát hiện Mục Vân Tiêu đã nằm trên giường. Nhớ lại sai lầm lần trước, lần này tôi đã rút kinh nghiệm. Lần này đổi thành bò, vậy tôi đá dép lê, quỳ xuống bò về phía góc giường. Kết quả, lúc vô tình quay đầu lại, tôi phát hiện ánh mắt Mục Vân Tiêu vẫn luôn nhìn tôi chằm chằm. Không đúng, hình như là đang nhìn chằm chằm vào mông tôi. Tôi nhìn nhầm à, lại mở mắt ra lần nữa, Mục Vân Tiêu đã ở ngay trước mặt. Ánh mắt nóng bỏng nhìn tôi, như muốn nhìn thấu tôi. Vợ à? Eo tôi bị siết chặt, đầu người đàn ông đã áp sát vào, cọ cọ vào ngực tôi như một chú cún con. Anh lại uống rượu à? Tôi kinh ngạc nhìn đầu giường, quả nhiên thấy nửa chai rượu vang đỏ. Không phải anh, sao anh lại uống rượu? Anh đúng là ngoặc kép chấm, miệng tôi bị người ta chặn lại, đầu lưỡi bị mút mát, những nụ hôn dày đặc rơi xuống. Cả người tôi lập tức mềm nhũn như nước. Vợ ơi, giúp anh một lần nữa được không? Mục Vân Tiêu bị hôn đến mức đầu óc choáng váng. Tôi không còn sức lực phản kháng, bị anh ta kéo ngã xuống chiếc giường êm ái. Không đúng, quá không đúng, vô cùng không đúng. Tên Mục Vân Tiêu này, sao cứ hễ uống rượu vào là lại biến thành một người khác vậy? Đến cả từ vợ ơi đầy xấu hổ như vậy mà cũng có thể thản nhiên nói ra. Tôi ngồi trong quán bar, đầu óc đầy dấu chấm hỏi. Xin hỏi quý cô tên gì? Rất nhiều người đàn ông đến bắt chuyện. Tôi không kiên nhẫn chỉ vào cổ họng mình, sau đó ra hiệu bằng ngôn ngữ ký hiệu, xin lỗi. Những người đó lập tức thay đổi sắc mặt, đồ câm mà cũng dám đến quán bar uống rượu. Không có hứng thú, im lặng thế kia thì chơi kiểu gì? Anh trai tôi đến trễ, xin lỗi mọi người, để chuộc lỗi anh đây tự phạt 3 ly. Phục vụ, cho 3 ly whisky, tính vào sổ em gái tôi. Tôi liếc anh ta một cái, gọi anh đến uống rượu mà cứ lề mề, chẳng phải anh đang ôm ấp mỹ nhân sao? Không nỡ bỏ đi à? Anh trai tôi tu một hơi cạn sạch ly rượu, sảng khoái, mà này em gái, em có chuyện gì thì cứ nói ra, đến đây uống rượu cái gì? Cổ họng em không tốt, bố mẹ không có ở đây, anh phải quản em chứ.
Tôi chỉ vào chai sữa chua uống bên cạnh. Anh trai tôi gật đầu, ra vẻ hiểu chuyện, ngoan nào em gái. Thế là tôi đem chuyện gần đây kể hết cho anh trai nghe, tất nhiên là lược bỏ chi tiết không thể miêu tả. Anh trai tôi nghe xong, im lặng một lúc rồi mới lên tiếng, thực ra còn có một chuyện anh chưa kể cho em biết, bây giờ nghĩ lại, đúng là có chút kỳ lạ. Chuyện gì? Năm đó, sau khi em bị bệnh về cổ họng, chuyển ra nước ngoài được mấy ngày, có người nhắn tin cho anh hỏi thăm xem em đã đi đâu, tại sao không đến trường nữa. Sau đó, anh tra số điện thoại đó, phát hiện là của Mục Vân Tiêu, tuy sau này đã hủy số rồi, nhưng vẫn có dấu vết để lại. Vì vậy, tôi và anh trai nhìn nhau, anh trai tôi đặt ly rượu xuống, rốt cuộc em nợ người ta bao nhiêu tiền? Nói mau, từ hồi cấp 3 đã nhớ mãi không quên, đến tận bây giờ còn bất chấp kết hôn thương mại, để em lấy thân báo đáp. Suy đoán mơ hồ khiến trái tim tôi đập ngày càng nhanh. Tôi đi đến cửa quán bar, bấm số điện thoại đã khắc sâu trong tim từ lâu. Chuông điện thoại gần như vừa reo lên đã có người bắt máy. Alo, Đường Chi, xảy ra chuyện gì vậy? Giọng Mục Vân Tiêu có chút gấp gáp, em đang ở đâu? Tôi cố gắng làm ra vẻ yếu ớt, khàn giọng nói, Mục Vân Tiêu. Sau đó cúp điện thoại, tôi lặng lẽ đứng ở cửa, chờ đợi. Điện thoại trong túi liên tục nhận được tin nhắn và cuộc gọi nhỡ. Tôi trực tiếp tắt nguồn, nhưng chỉ chưa đầy 10 phút sau, một chiếc xe đã dừng lại trước mặt tôi. Người đàn ông vội vàng bước xuống xe, trong tay cầm một chiếc áo khoác. Đường Chi. Nhìn thấy tôi, Mục Vân Tiêu lập tức thở phào nhẹ nhõm, bước đến khoác áo cho tôi. Sao em không bắt máy? Tôi mặc kệ anh ta, chỉ ngẩng đầu nhìn thẳng vào mặt anh ta. Đúng vậy, tôi gần như có thể chắc chắn, người đàn ông thường xuyên lảng vảng trước mặt tôi thời cấp 3. Mục Vân Tiêu, anh lộ tẩy rồi. Tôi mỉm cười, sau đó đưa tay đặt lên vai anh ta. Mục Vân Tiêu khựng lại, tôi ngẩng đầu, tiến sát lại gần anh ta. Mục Vân Tiêu, anh thích em, phải không? Bàn tay người đàn ông run lên, nhưng lại bị kiềm chế. Anh ta từ từ cụp mắt xuống, không nhìn tôi. 10 giây sau, anh ta đáp lại bằng một nụ hôn. Chiếc xe lao nhanh về nhà, tôi bị người ta ấn vào cửa hôn ngấu nghiến. Vừa hôn, người đàn ông vừa gọi, vợ ơi. Thế nhưng, hôn một lúc, Mục Vân Tiêu bỗng bất động. Hôm nay không uống rượu. Mục Vân Tiêu ngẩng phát đầu, sao em biết? Mấy hôm trước, tôi vô tình biết được Mục Vân Tiêu tiểu lượng rất cao, uống 2 chai rượu vang đỏ cũng không say. Thì ra trước giờ anh ta đều giả vờ, là anh ta cố ý giở trò lưu manh. Vợ ơi, anh xin lỗi, anh thật sự nhịn không được, anh rất muốn hôn em có thể tha thứ cho anh không? Mục Vân Tiêu đỏ hoe mắt, cẩn thận quan sát tôi, giống như một chú cún con đang cầu xin sự an ủi. Được rồi, tôi mỉm cười, xem biểu hiện của anh. Lần nữa mở mắt ra, tôi thấy mình đang được người ta ôm chặt trong lòng, không một kẽ hở. Cầm người đàn ông đặt trên cổ tôi, một chân kẹp chặt lấy tôi, khiến tôi không thể động đậy. Tôi cẩn thận đẩy vai anh ta ra, muốn xuống giường, nhưng lại bị người ta kéo tay, lôi trở về. Cả người tôi ngã vào lồng ngực Mục Vân Tiêu. Người đàn ông khẽ rên một tiếng, vợ ơi, đau quá. Đáng đời, vợ ơi, em sờ sờ một cái là hết đau ngay, em sờ sờ đi. Buông ra, Mục Vân Tiêu, đừng kêu, vợ ơi, cổ họng sẽ bị câm đấy. Vậy mà tối qua anh còn ép em. Anh, tôi chỉ tay vào gương mặt đang cười trộm của Mục Vân Tiêu, tức giận đến mức không nói nên lời. Mục Vân Tiêu hôn lên ngón tay tôi, ôm tôi vào lòng. Vợ ơi, còn sớm mà, ngủ thêm một lát nữa đi. Được rồi, vậy anh đừng có động tay động chân nữa, anh. Hôm nay là sinh nhật mẹ Mục Vân Tiêu. Tôi muốn tự tay làm một chiếc bánh kem, vì vậy cả ngày đều bận rộn trong bếp. Mục Vân Tiêu xin nghỉ một ngày, kết quả là chỉ có thể đứng ngoài cửa sổ nhìn tôi, trong lòng như lửa đốt. Cho đến buổi chiều, anh ta rốt cuộc không nhịn được nữa, đưa tay ôm lấy eo tôi, cằm đặt lên vai tôi. Sức nặng của anh ta khiến tôi khom người xuống. Anh làm gì vậy? Em còn phải đánh bông kem nữa. Ra ngoài, vợ ơi, em có thích anh không? Nghe câu hỏi này, tôi khựng lại một chút, sau đó bật cười. Chứ sao? Nếu là người khác dám hôn em đã cho một bạt tai rồi.
Không được, anh muốn nghe chính miệng em nói. Mục Vân Tiêu vuốt ve eo tôi. Được rồi, em thích anh, em yêu anh. Anh cũng yêu em, vợ à, ra ngoài đi, kem sắp đổ hết rồi. Tôi bất đắc dĩ, Mục tổng lạnh lùng ngày thường, sao lại biến thành thế này? Còn dính người hơn cả cún con. Tôi kiên quyết nhốt Mục Vân Tiêu ở ngoài cửa. Anh ta liền đứng ngoài đập cửa. Vợ ơi, cho anh vào đi, vợ ơi, giống hệt một chú chó Samoy. Tổng tài lạnh lùng của tôi đâu rồi? Trả anh ấy lại cho tôi. Thậm chí, trước khi đi làm, anh ta còn phải ấn tôi vào tường hôn một lúc lâu. Sau đó đích thân đưa tôi đến công ty, nhìn tôi đi vào trong. Tan sở, anh ta sẽ đến đón tôi, chưa từng vắng mặt. Chỉ cần có người đàn ông nào đến gần, radar bên cạnh anh ta sẽ lập tức phát hiện. Sau đó ôm tôi hôn ngấu nghiến, khiến người ta ngại ngùng phải quay người bỏ đi. Hóa ra anh là Mục Vân Tiêu như vậy. Trước đây đều là giả vờ sao? Tôi nằm trên giường, uể oải. Tiếng nước chảy trong phòng tắm dừng lại. Vợ ơi, nghe thấy giọng nói này, tôi liền rụt người lại, tránh ra. Mục Vân Tiêu, không muốn. Vợ ơi, cho anh hôn một cái nữa đi. Trong tai tôi, câu này lại biến thành, cho anh hôn 1 tỷ cái đi. Tôi đưa tay muốn đánh anh ta một cái, lại bị anh ta giữ chặt. Vợ sao có thể đánh chồng chứ? Vừa nãy trên giường em còn nói yêu anh. Tôi bịt miệng anh ta lại, hận không thể tự bịt tai mình luôn. Được rồi, em yêu anh. Hồi cấp 3, Mục Vân Tiêu thường xuyên nhìn thấy một cô gái kỳ lạ dùng ngôn ngữ ký hiệu để nói chuyện với một chú mèo nhỏ. À, anh ta nhớ ra rồi. Chú mèo đó từng bị ngược đãi, cổ họng bị tổn thương, không thể kêu meo meo được nữa. Sau đó, anh ta bắt đầu vô thức chú ý đến cô gái đó. Chú ý đến mọi thứ về cô ấy, giọng hát của cô ấy, nụ cười của cô ấy. Cho đến một ngày, cô gái đó vì lý do sức khỏe mà chuyển trường. Bản thân Mục Vân Tiêu cũng không biết tại sao, anh ta lại đăng ký một khóa học ngôn ngữ ký hiệu. Anh ta rất chăm chỉ học ngôn ngữ ký hiệu với giáo viên. Anh ta nghĩ, khi gặp lại, anh ta có thể dũng cảm chào hỏi cô gái ấy, nói cho cô ấy biết tên của mình. 10 năm sau, anh ta đã tìm thấy cô ấy một lần nữa. Lần này, anh ta có một cơ hội rất tốt để giữ cô ấy bên cạnh mình mãi mãi. Cho dù cô ấy không biết, cho dù cổ họng cô ấy không thể chữa khỏi, không thể thốt ra lời yêu thích và yêu thương. Không sao cả, Mục Vân Tiêu nghĩ, anh ấy có thể nói ra là được rồi. Hết, trên đây là câu chuyện Yêu Em Điên Cuồng của tác giả Bố Lôi Túc Túc Nãi Phu. Các bạn cảm thấy thế nào? Nếu các bạn thấy hay thì cho mình xin một like. Bạn nào chưa đăng ký kênh thì bấm nút đăng ký để theo dõi các video tiếp theo của mình nhé. Nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện tiếp theo.